phun khô à đôi chạy bo ở blue tiết Rồi. đấy à tiết ở đó đi Bao tiền? à Cô đâu? Đá bên đó rồi. đọt sâu tê blue tích tiết không tích cho này Áo hay ta? giật cấp aprea nó hai này Ừ? aprea lưới cấp hai này Đâu hay ta? ở đó lên nè đọt mình cạt chị bánh ơi Tao na phí gì? tao mình lót nâng tao nám mình lót na tiếng mình là hôn mũi nè nè Đó à? đó là mình chụp ấy đi ạ Cái này sai mấy năng ta? xài một đó nó vì hiện đang mình ở đó nên ngon đi Chả có năng đâu. hai mình phần lũ đặt chương luôn rồi Chuyện này, cái bao xe như bạn cắt đây này. cái phun khô